Đàm Tùng Vận đã chia sẻ về mối quan hệ cha con với Vương Kim Tùng bằng một bài đăng dài chi tiết cảm động, và những tương tác ngoài đời thực của họ đã khiến cư dân mạng xúc động. Câu thoại "tôi nợ Meng Sijuen chức danh phó thị trưởng và tôi cũng nợ anh ấy chức danh người cha" đã khiến cả mạng internet im lặng. Điều mà các ông bố và con gái Đông Á sợ nhất không phải là cãi vã mà là câu nói "tôi đã làm hỏng con rồi". Cử chỉ nhỏ quay lưng lại với máy quay của Wang Jin-song đã thể hiện sống động tình yêu vụng về của một người cha Trung Quốc. Tình yêu của người cha trong thế giới này luôn lúng túng và buồn cười. Sau khi xem xong, tôi chỉ muốn ôm chầm lấy bố mẹ mình. Tất cả chúng ta đều nợ họ chức danh người cha. Bạn nói xem, tại sao người lớn lại khó mở miệng đến thế? Từ bố mắc kẹt trong cổ họng tôi như xương cá suốt 3 năm trời. Bạn có tin được không? Tối qua tôi tình cờ đọc được nhật ký vạn trí của Đàm Tùng Vận và điện thoại tôi suýt khóc. Rồi câu "tôi nợ Meng Sijuen chức phó thị trưởng và tôi cũng nợ anh ấy từ bố" đã khiến cả internet im bặt. Sự im lặng này còn tàn nhẫn hơn cả chửi rủa. Thực ra, cảnh đoàn tụ tại công trường xây dựng Thâm Quyến trong phim là một cú sốc lớn. Vương Kim Nghiêu quay lưng về phía máy quay, dùng ngón tay xoa lên thanh thép như thể muốn lau nước mắt cho con gái nhưng lại sợ làm bẩn cô bé. Hành động này rất dễ khiến người cha Trung Quốc đồng cảm. Chỉ một chút run rẩy khi ông không dám nhìn thẳng vào mắt con gái đã phơi bày vẻ nhút nhát của những người cha khi tiễn con gái ở nhà ga. Nói thẳng ra, điều mà các ông bố và con gái Đông Á sợ nhất không phải là cãi vã mà là câu nói "bố đã làm hỏng con rồi". Cốt truyện cũng tàn nhẫn. Vạn Chi là một đứa trẻ bị bỏ rơi và Mạnh Tư Nguyên mất chức vụ vì cô bé Từ liên lụy đã dập tắt những mối quan hệ huyết thống. Thực tế, không có sự hòa giải thực sự nào trong các gia đình Trung Quốc. Hầu hết các gia đình chỉ đang kìm nén cảm xúc của mình, mỗi bên đều cố gắng giữ thể diện. Cuộc chiến lạnh lùng cuối cùng phát triển thành một mối quan hệ. Vì vậy, trong suốt 30 năm này, Tân Tống Vân vào vai một nhân vật từ một cô gái đến 50 tuổi. Dấu hiệu lão hóa duy nhất là nếp nhăn rãnh mũi má và bọng mắt, nhưng đôi mắt của cô ấy thì không hề già đi, chúng vẫn mang vẻ thận trọng như thể nói rằng "tôi sợ anh sẽ không còn muốn tôi nữa". Tóm lại, đây là một trường hợp điển hình của mặc cảm tự ti sâu sắc. Không chỉ khán giả hiểu được điều đó, mà nó còn khiến tôi nhớ đến mẹ mình. Mỗi lần cãi nhau, mẹ tôi vẫn luôn bỏ thịt hầm vào vali của tôi, dù bà sẽ không bao giờ thừa nhận điều đó, nhưng cử chỉ nhỏ này chân thành hơn bất kỳ lời xin lỗi nào. Ngoài đời thực, chuyện còn buồn cười hơn nữa. Vương Kim Thông, một diễn viên gạo cội sinh những năm 1960, hiện đang học tiếng lóng trên mạng từ Tân Tống Vân mỗi ngày. Ông đăng tải dòng trạng thái "con yêu bố, lão Di" trên Weibo kèm theo hình ảnh một hộp cơm trưa, khiến cư dân mạng bật cười. Họ bình luận "thị trưởng Mạnh đã xuống trần gian để lướt sóng 5 giờ". Thực ra, điều tôi thấy là thế hệ lớn tuổi đang cố gắng vụng về kết nối với con cái bằng ngôn ngữ mới. Chẳng phải điều này giống như ngoài đời thơ khi bố tôi học YYDS, rồi lại quay sang nói con gái YYDS sao? Tình thương của người cha trên đời này lúc nào cũng gượng gạo và buồn cười. Điểm quan trọng nhất của cuốn nhật ký này là nó phân tích kỹ lưỡng sự thiếu tự tin của nhân vật. Quan Trư không thể gọi ông là bố, vì cô sợ rằng nếu làm vậy, cô sẽ thực sự trở thành người bất hạnh kéo người khác xuống. Nói thẳng ra, cô ấy đang vướng mắc trong mặc cảm tự ti và tội lỗi. Cô ấy không dám gọi ông vì cô ấy hèn nhát và sợ mất ông một lần nữa. Đó là lý do tại sao khán giả có thể đồng cảm với cô ấy. Cô ấy có vẻ cứng đầu, nhưng thực chất lại vô cùng mềm yếu. Khi tỷ lệ người xem vượt qua mốc 2, vẫn còn những chủ đề tiêu cực chỉ trích cô ấy vì quá nữ tính và không phù hợp. Nhưng cô ấy không hề phản hồi. Thay vào đó, cô ấy đăng một bài viết dài để nhân vật tự nói lên suy nghĩ của mình. Sau đó, dữ liệu đảo ngược và điểm đo bần của cô ấy tăng 0,3 điểm. Thành thật mà nói, tôi đã thấy quá nhiều diễn viên kiểm soát bình luận và làm trắng hình ảnh của mình. Đây là lần đầu tiên tôi thấy ai đó xoay chuyển tình thế bằng cách viết, và cô ấy thậm chí còn trực tiếp chất vấn các diễn viên khác. Cô ấy hoàn toàn dựa vào nội dung để tự bảo vệ mình. Hai thế hệ diễn viên hỗ trợ lẫn nhau trên phim trường càng làm tăng thêm sự cảm động. Đừng lo lắng về tuổi già, con sẽ chăm sóc cha mẹ. Đừng lo lắng về cái chết, con sẽ tiễn biệt cha mẹ trong những giây phút cuối cùng. Cuộc sống và cái chết được phơi bày trần trụi, san bằng mọi mối quan hệ gia đình và tuổi thọ, không hề có sự che đậy nào về việc ai ra đi trước. Đây là thứ tình yêu thương giữa cha và con gái Trung Quốc khó diễn tả bằng lời nhưng được ghi lại một cách rõ nét qua những cảnh quay cận cảnh. Bạn có thể cảm nhận được điều đó, đây chính là hình ảnh của một cộng đồng có chung số phận. Hiện nay, các chiến dịch quảng bá phim ảnh và truyền hình đều tập trung vào việc thu hút lượt xem và tạo dựng các cặp đôi trên màn ảnh. Điều này hoàn toàn trái ngược. Các diễn viên trước tiên phải bộc lộ bản thân trước khán giả và sau đó mọi người sẽ sẵn lòng ủng hộ họ một cách chân thành. Họ không chơi trò câu view hay tạo ra các cặp đôi giả tạo trên màn ảnh. Họ tiết kiệm tiền bằng cách bỏ qua các chủ đề thịnh hành và mua lấy sự chân thành. Một khi đã cho vào nồi, nó sẽ nồng nặc hơn bất kỳ chất tạo ngọt nhân tạo nào.
Nếu chiêu trò này có thể được nhân rộng trong tương lai, bao nhiêu đội ngũ sản xuất chiêu trò giả tạo trong ngành giải trí Trung Quốc sẽ mất việc. Cư dân mạng cũng có một số bình luận thú vị, một số người nói, sau khi đọc bài này, tôi chỉ muốn ôm bố mẹ mình. Thực ra, chúng ta đều giống nhau, ai cũng nợ bố hoặc mẹ. Những người khác trực tiếp chụp màn hình nhật ký về nhà của Đàm Tùng Vận để giáo dục gia đình về sự xa cách về mặt tình cảm. Lý do cuộc thảo luận này bùng nổ là vì mọi người chưa từng trải qua cảm giác bị tổn thương quá lâu. Nếu một ngày nào đó, cha mẹ có thể viết một bài đăng trên WeChat Moment để công khai bày tỏ tình yêu thương dành cho con cái, có lẽ nó sẽ đứng đầu danh sách chủ đề thịnh hành của cả năm. Đằng sau hậu trường của ngành công nghiệp này, mọi chuyện thực sự khá khó xử. Ngày nay, các ngôi sao nổi tiếng bị chế giễu về khả năng diễn xuất, mất người hâm mộ chỉ với những động thái nhỏ nhất, nhưng có bao nhiêu nền tảng sẵn sàng đầu tư nguồn lực cho một người tài năng như Đàm Tùng Vận, người có thể viết kịch bản, diễn xuất, thậm chí tạo ra tiếng vang để đảo ngược dư luận. Và những diễn viên kỳ cựu như Wang Jin-song là những người hiếm có trong ngành giải trí. Ông ấy thậm chí còn sẵn sàng học cả meme trên mạng, điều đó tự nó đã xứng đáng được 5 sao. Nhưng công chúng chỉ tập trung vào những vấn đề bề ngoài như nỗi lo tuổi tác và sự trẻ trung quá mức của cô ấy, chẳng phải điều đó thật trớ trêu sao? Nhưng khi suy nghĩ kỹ hơn, dù có cãi vã hay tranh luận trên mạng đến mấy, những lời cần phải kìm nén vẫn sẽ mãi bị kìm nén. Cho dù đó là việc không thể gọi bố trong kịch bản hay liên tục xóa bản nháp trước màn hình điện thoại ngoài đời thực, hầu hết trẻ em Trung Quốc đều chọn im lặng. Có những điều không phải là không gây đau lòng, mà chỉ là chúng không biết cách nói ra. Bộ phim truyền hình Núi và Biển của tôi của đài CCTV8 đã kết thúc phát sóng cách đây một tuần, đạt đỉnh điểm với tỷ lệ người xem trên 3.0 và thu hút hơn 1 tỷ lượt xem trực tuyến. Tuy nhiên, thay vì truyền cảm hứng và gây xúc động, bộ phim lại để lại cho người xem hàng loạt câu hỏi và chỉ trích. Nữ diễn viên chính, Tan So-nghia, đặc biệt bị chỉ trích nặng nề, trở thành xu hướng trên mạng xã hội với hashtag thăng Tan So-nghia Career Leading Female Lead thăng đạt 820 triệu lượt xem. Một số người cho rằng diễn xuất của cô đã sa sút, số khác lại nói rằng vẻ ngoài trẻ trung của cô không thể phù hợp với khoảng thời gian 30 năm. Nhưng tôi phải nói rằng, vấn đề không nằm ở nữ diễn viên, mà là ở kịch bản, vốn quá tệ và được viết kém. Trong cảnh nhân vật Phang Wan Chư do Tan So-nghia thủ vai bị quản đốc xưởng gọi là vô dụng, cô ấy đột nhiên giơ tay tát ông ta. Cảnh này không có trong kịch bản, nhưng trong lúc tập dượt, một diễn viên khác đã trêu chọc cô ấy một cách bâng quơ rằng cô chỉ may mắn thôi, và cô ấy lập tức nổi cơn thịnh nộ. Cú tát mạnh đến nỗi có thể nghe thấy tiếng vang, và màn hình tràn ngập những tiếng trời ơi. Nhưng rồi có người nói thêm, đây không phải là công nhân nhà máy những năm 90, đây là Câng Câng đang phát điên. Thành thật mà nói, thế hệ khán giả này thực sự khó chiều. Lúc thì họ khen ngợi cô ấy vì giảm được 7 kg và xuất hiện trước ống kính mà không cần trang điểm, lúc khác lại phàn nàn rằng khuôn mặt trẻ con của cô ấy không thể hiện được hình ảnh một người phụ nữ mạnh mẽ. Nhưng bạn đã quên rồi sao? Năm 2007, khi cô ấy thi vào Học viện Điện ảnh Bắc Kinh, gia đình 3 người của cô ấy đã cùng nhau ăn trưa trên tàu, và bố cô ấy đã đưa cho cô ấy chiếc đùi gà duy nhất, nói rằng ăn cái này đi con sẽ không lo lắng nữa. Năm 2019, trong vụ việc với S&M, cô ấy đã chấm dứt hợp đồng chỉ trong vòng nửa giờ, nhanh hơn cả bộ phận PR. Sự ngọt ngào của cô gái này chưa bao giờ thực sự là ngọt ngào và dễ tính, mà nó giống như một lớp vỏ kẹo có vị rỉ sét. Thành thật mà nói, nếu đời thực có thể giống như của Vạn Chi, nơi một trang nhật ký có thể xóa tan mọi hiểu lầm, thì vô số gia đình đã hàn gắn được mối quan hệ lạnh nhạt của mình rồi. Nhưng thật không may, hầu hết các gia đình bình thường không có máy quay phim hay biên kịch để viết lời thoại, họ chẳng còn cách nào khác ngoài việc nuốt trôi những lời không nói ra và tiếp tục giả vờ như không có chuyện gì xảy ra. Tuy nhiên, tối nay tôi sẽ ngoại lệ và gọi ông ấy là ông già thay vì bố. Suy cho cùng, có cha mẹ là nguồn sức mạnh lớn nhất. Có một mái nhà để trở về và một món thịt hầm để ăn còn quý giá hơn bất kỳ phó thị trưởng hay điểm số đa bần nào.